sao khó đoán, khó đoán về yeah. Nhiều khi muốn có hết thế nhưng mà chẳng có được, không có được. Nhiều khi cứ cố gắng thế nhưng mà đường sao khó, nắng gió lắm ố gà. Đời đó mà, đời đó mà, đời đó mà, đời đó mà. Một chân còn xanh đi để thanh xuân ta cùng bay, cùng bay, cùng bay. Xuống gặp khó khăn cùng việc tương lai ta cùng say, cùng say, cùng say. Áp lực bồng bề làm đau tay như cuồng quái, nhưng không sao đâu, cause everything will be okay. Mỗi ngày là một hành trình, con trẻ con khỏe thì ta cứ đi. Buồn lo đừng bận lòng, mình thất bại đã qua đừng chắc cứ chi. Mọi người ta gặp đều đáng trân trọng, dù gọi là ai đi chăng nữa. Chỉ cần luôn sống hết mình thì ta phải ngại gì nắng. Thì đời cứ như là giấc mơ, chúng ta luôn đợi chờ. Hỡi đâu mà lo, hỡi đâu mà lo, hỡi đâu mà lo, oh oh oh. Đời là chiến phiêu lưu cùng ước mơ lắm khi ta dại khờ. Thôi đâu cần lo, hỡi đâu mà lo, vui lên mà đi, ta lắng lo được gì. Chấp muốn đi mà người ta cứ nói tới nói lui à. Kỳ quá à, kỳ cục thiệt, kỳ quá à, kỳ lắm luôn á. Vậy ta cứ bước tiếp bước đi và đừng lo lắng thái quá sẽ mau già. Đời ngắn mà, có chút ẻn à. Đời ngắn mà, lo cái gì. Ok ok, buổi sáng tức giấc cứ mỉm cười lên chơi lên thêm vui, thêm vui. Cùng nhau đi qua hết mọi nẻo được chơi lên thêm tươi, thêm tươi. Chẳng cần là bài vì tim ta là ta bắt đầu chính xác nhất. Đi đến chân trời nên ta được sống chẳng mang đến xác suất. Mỗi một cánh cửa đóng lại thì luôn còn một lối khác chúng ta đi. Ông trời công việc đường sống của ai ta coi chỉ thì làm chi. Khi cơ hội tới là lúc tôi chinh phục, ta cần phải ta.